Xin chào các bạn, mình là Mai Bùi Thế Hiển. Hôm nay mình sẽ làm một cái clip nho nhỏ để review tổng hợp về cái đồ án kỹ thuật lập trình cuối kỳ. Đó là đồ án game con rắn của nhóm chúng mình. Nhóm chúng mình là có 4 thành viên như trên hình đây. Thì về cái vấn đề PowerPoint thì buổi nhóm mình cũng đã trình bày trước lớp rồi, cho nên là mình chỉ lướt sơ qua thôi chứ mình không có nói về cái này nữa nha. Đây, đây chính là cái PowerPoint của nhóm chúng mình. Ok, và sau đây chính là cái đồ án cuối kỳ kỹ thuật lập trình báo cáo tổng hợp do mình soạn, gồm có 30 trang, và đây chính là file PDF của cái báo cáo tổng hợp đó. Thì đầu tiên cái bìa ngoài đó chính là thông tin về môn học cũng như là các thành viên trong nhóm mình. Mình sẽ nói sơ về cái mục lục này. Đầu tiên đó là giới thiệu chung về nhóm mình, về quá trình hình thành, quá trình làm việc và cũng như là cái kết quả mà nhóm mình đã đạt được. Thứ hai đó là kế hoạch tổng quát từ tuần đầu tiên để các thành viên làm trong các tuần sau đó. Thứ ba là báo cáo tiến độ cho qua các tuần, ví dụ như lần 1, lần 2 và lần 3. Thứ tư tiếp theo đó là các cái hàm mà từng thành viên trong nhóm mình đã làm cho cái game này. Sau đó là về cái biểu đồ thể hiện về cái game của nhóm mình, như là link Google Drive, link YouTube và những cải tiến đánh giá các thành viên. Thì cái này mình sẽ để một cái link về file PDF này ở dưới video bạn gửi có thể xem. Thì cái clip này mình sẽ lược sơ qua thôi chứ mình không có đi sâu vào nó ha. Đây là cái flowchart của nhóm mình để tóm tắt chung về cái game, cũng như là liên hình lên Google Drive và cái game và cái clip do bạn Nhật Hòa đã edit và up lên YouTube của nhóm mình. Thì đây là những cải tiến trong tương lai nếu như game có được sự cải tiến. Ok, và thế là mình đã đi qua cái báo cáo đồ án của nhóm mình. Ok, và tiếp kế đến đó là cái video clip do bạn Hòa thực hiện, quay và vẽ chỉnh sửa. Đây là cái phần giao diện khi mới vào game. Khi mình chạy đoạn code thì nó sẽ hiện ra cái phần này. Ok, đây là giao diện chính, cái giao diện menu chính của nhóm mình ha, gồm có new game, bảng thành tích, cái hướng dẫn trò chơi game, và trò chơi cũ cũng như là thoát game. Đây là các thành viên nhóm mình. Thì này mình có thể dùng mũi tên để mình di chuyển lên xuống, và đây là cái bảng thành tích. Ok, thì bây giờ mình sẽ vào cái phần hướng dẫn game. Chúng ta sẽ nhấn R nếu muốn trở lại cái menu chính. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu vào game như mọi người. Đây là level 1. Thì bắt đầu chơi thì tốc độ nó còn khá là chậm, và tốc độ sẽ được tăng qua từng màn chơi, từ màn 1, màn 2, màn 3, màn 4. Thì sau mỗi màn thì tốc độ sẽ tăng lên một chút. Thì vàng này khá là dễ chơi vì nó không có chướng ngại gì hết, và cũng như là tốc độ rất là chậm. Này thì hơi lâu nên mình sẽ tua một chút nha mọi người. Đây thì khi làm chết thì chúng ta sẽ bấm Q để chúng ta save lại trò chơi. Chúng ta sẽ nhập tên của mình vào.
Sau khi nhập tên thì mình nhấn Enter để lưu lại điểm số cũng như là tên. Bây giờ mình bắt đầu chơi lại. Thì đây chính là cái khung thức ăn level và giống như điểm số của người chơi. Thì mỗi lần chúng ta ăn thì một cái hàng tim đen này nó sẽ xuất hiện, như mọi người có thể thấy là nó vừa mới xuất hiện trên đây sau khi chúng ta ăn xong. Thì đây mới level 1 thôi, cho nên là game speed này nó mới là 1 thôi, nó phải là khá là chậm. Ở đây phút chúng ta có thể nhìn khi mà đầy thức ăn thì một cái cổng sẽ xuất hiện cho chúng ta. Chúng ta qua level tiếp theo. Ở đây là level 2 ha, thì bắt đầu đã có chướng ngại và tốc độ nó được tăng lên. Đây là chúng ta nhấn P để chúng ta tạm dừng trò chơi, và chúng ta sẽ dùng các phím WADS để chúng ta tiếp tục di chuyển. Thì nếu chúng ta muốn save game lại thì chúng ta nhấn T để lưu lại cái trò chơi ở cái vị trí cũng như là cái điểm. Thì chúng ta nếu muốn tiếp tục, chúng ta chỉ việc chọn ôn game và chúng ta nhấn Enter, thì chúng ta sẽ tiếp tục cái phần để chúng ta đã lưu. Sau đây là mình sẽ giới thiệu về clip sẽ giới thiệu về các màn chơi level 1. Đây là level 2 và được thiết kế và được và bạn Mẫn Nhi nha. Bạn Mẫn Nhi thiết kế level 2 này. Level 2 này thì nhìn chung khá là cũng chưa quá khó, tốc độ nhanh hơn một chút nhưng mà chướng ngại thì cũng không quá khó để vượt qua như các bạn. Thì cũng giống như level nãy, thì sau khi chúng ta ăn đủ thức ăn là 8 thức ăn thì một cái cổng xuất hiện để chúng ta qua level. Ok, đây là level 3, và level này thì do chính mình thiết kế và thực hiện thì nhìn nó khá là phức tạp vậy thôi, chứ mình thấy nó cũng không quá khó để vượt qua. Tốc độ thì nó hơi nhanh thật, nhưng mà nếu như chúng ta bình tĩnh và cẩn thận thì chúng ta vẫn vượt qua được hết. Ở đây là level 4, level cuối cùng do thực hiện bởi bạn Nhật Hòa. Thì khi mình thực hiện cái game chúc nhóm chúng mình xuất bản cái game này, có một số người thắc mắc là ủa tại sao cái level 3 chúng ta phải nằm ở cuối chứ, tại vì cái level 4 này nó dễ hơn mà. Nhưng mà thực ra thì nhóm mình thấy là cái level 4 này nè, nó có những cái ô như vậy đó. Thì khi con rắn của chúng mình nó dài á, nếu như mà nó muốn vô thì bắt buộc nó phải ra khỏi cái ô đó thì nó mới qua cái ô khác được, thì cho nên là nó khó hơn, và mình sẽ để vào level 4. Ok, hết level 4 thì chúng ta đã thắng được trò chơi này. Đây là phần kết thúc của trò chơi sau khi chúng ta đã thắng được trò chơi con rắn. Đây là một cái bản hướng dẫn nếu như bạn muốn exit thì sẽ ở lại trò chơi cũ. Goodbye. Ok, vậy là game chúng mình đến đây đã kết thúc, và cái clip này được thực hiện edit bởi bạn Nhật Hòa, khá là xịn sò các bạn. Và cuối cùng thì mình sẽ sơ lược về cái đoạn code do nhóm tụi mình làm để tạo ra một cái game con rắn. Thì đây chính là cái hàm main của nhóm chúng mình. Thì mình chỉ sơ lược qua thôi ha, mình chỉ lướt sơ qua thôi chứ mình không có nói về chi tiết về từng cái hàm một. Và bên đây chính là những cái file header file .h
cũng như bên dưới đây chính là những cái source file, file.cpp, và đây chính là main của nhóm mình. Thì cái code này cũng được thực hiện từ những ngày đầu, và qua từng tuần thì nó sẽ được nhóm chúng mình cải biên thêm, và đặc biệt là bạn nhóm trưởng Thuận Phát nó góp công rất là lớn trong việc hoàn thành cái code này. Và code của mình cuối cùng cũng nhóm chúng mình cũng đã hoàn thành được như mong đợi. Ok, thì clip của mình đến đây đã hết. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và lắng nghe. Xin chào các bạn.